viết bài xong rồi. Thế chồng đi. Viết bài xong rồi. Vâng. Mai con có chú to to như chị ăn nữa. Sắp có chị ăn rồi ấy. Đấy con để vào gốc này nhá. Này má cái này sang kia. Đấy, như này này con. Đấy, phải thả đất xuống. Ui, cái lúa này sâu quá. Rồi, được rồi. Thank you.
nhỉ, che hết mất không thì thấy nhỉ. Một cái nào, một hai xương thôi, hai xương nhé. Hai cái nấm, hai cái nấm. Tím con. Cái nấm à? Như này à? Rồi. Đẹp lắm tí nữa, một tí nữa tí tí. Dạ, một tí. Dạ. Yên là xem cái tay. Mẹ ăn khoai cọ.